Nhất định phải kết hôn. Bà nội thiên vị vừa mở miệng đã hỏi nhà tôi mượn 500 tệ. Trong cái thời mà lương tháng 60 tệ này, đừng nói 500 tệ, mà 50 tệ lấy ra cũng khó. Viễn Sơn, mẹ thật không biết phải nói với con thế nào nữa. Con cứ nói hết lời là nhà không có tiền. Con xem Lan Chi đeo cái gì trên tay kìa. Nó đeo cả nhẫn vàng rồi mà con còn báo không có tiền. Mẹ thấy con chính là không muốn cháu trai con được tốt. Nó chẳng qua chỉ hỏi con mượn 500 tệ thôi mà. Con không muốn cho mượn thì thôi. Cũng không cần phải khóc lóc than nghèo với mẹ con. Bà nội, lời này của bà nói thật thú vị. Khó biết là vợ con mua cho vợ con một chiếc nhẫn vàng thì sao? Con chính là thương vợ con, chính là nỡ tiêu tiền cho nó. Tư Thần, ba mẹ con dạy con như thế đấy à? Đến phép tắc tối thiểu với người lớn cũng không có. Mẹ nói một câu, con có 10 câu đợi mẹ. Hiện tại nhà đang khó khăn. Em trai con muốn cưới vợ mà không đủ tiền. Mẹ cũng là bất đắc dĩ. Mặt dày mày dạn đến tận cửa nhà các con cầu xin. Con tưởng mẹ là cái loại người không biết xấu hổ sao? Vừa nãy chẳng phải nói không có tiền sao? Vậy thì đưa cái nhẫn vàng này của Lan Trì cho con dâu Quế Niên đi. Kết hôn là chuyện cả đời. Chúng ta cũng không thể tổ chức quá sơ sài được. Đưa cho con dâu Quế Niên một chiếc nhẫn vàng. Mặt mũi chúng ta cũng được nở mày nở mặt. Để rồi mẹ sẽ thương lượng lại với con dâu Quế Niên một chút. Không cần phải đưa xính lễ nữa. Bà nội, bà thật biết nói lời hay. Ngày Quế Niên kết hôn là chuyện cả đời. Chẳng lẽ ngày con kết hôn thì không phải sao? Nhẫn vàng này là nhẫn cưới con mua cho Lan Chi. Sao có thể tùy tiện tặng người khác? Tư Thần, sao con có thể nói chuyện với bà nội như vậy? Chúng ta làm như vậy chẳng phải đều là vì tốt cho con sao? Muốn để lại cho con một tiếng tốt là người anh yêu thương em trai. Từ nhỏ đến lớn mẹ luôn nói con là cháu đích tôn của nhà họ Diệp. Việc gì cũng phải đặt thể diện nhà họ Diệp lên hàng đầu. Phải hiếu kính người lớn, yêu thương em út. Kết quả con đã làm những gì? Cướp mất hôn sự của Quế Niên. Ông bà muốn giúp con khôi phục danh tiếng. Vậy mà con lại coi lòng tốt của chúng ta như lòng lang dạ sói. Tư Thần, con làm như vậy có xứng đáng với chúng ta không? Ông nội, ông đợi một chút. Sao lại thành con cướp hôn sự của Diệp Quế Niên rồi? Con có quyền gọi đội sản xuất ra làm chứng. Chính Diệp Quế Niên tự mình từ bỏ hôn sự với khó biết. Nếu không tin, bây giờ con gọi điện thoại bảo họ qua đây. Chúng ta nói rõ ràng trước mặt. Bé con đổi điện thoại mới rồi à? Vậy cái điện thoại cũ trước đây con xử lý thế nào? Con bán lại cho A Huy Su rồi. Đặt hàng là có kỹ sư đến tận nhà miễn phí. Giá cả hài lòng thì thu mua ngay tại chỗ. Cái iPhone 14 Pro dâu con dùng lâu rồi. Vẫn bán được hơn 4.000 tệ đấy. Tin cậy không? Đương nhiên rồi. A Huy Su là công ty niêm yết. Cả nước có gần 52.000 cửa hàng. Theo con thấy, thu mua điện thoại, máy tính bảng, laptop. Con giới thiệu A Huy Su. Vậy lát nữa mẹ sẽ đi xem thử. Ông nội, cơm có thể ăn bậy, nhưng lời thì không thể nói bừa. Còn về danh tiếng của con, tốt hay xấu, cũng không cần ông bà phải bận tâm. Tư Thần vừa mở miệng, khiến Diệp Hậu Đức và Đinh Xuân Hoa á khẩu không nói nên lời. Hai người muốn dùng đạo đức để trói buộc, nhưng không có cửa đâu. Đinh Xuân Hoa đứng dậy khóc lóc, trừng mắt nhìn Diệp Viễn Sơn. Thằng hai, mẹ chỉ hỏi con có cho Quế Niên mượn tiền cưới vợ không? Nhà con tùy bán chút đồ lặt vặt, kiếm được chút ít, nhưng còn phải trả nợ 200 tệ cho đội sản xuất. Con thật sự không có dư tiền để cho Quế Niên mượn đâu ạ. Tốt lắm, Diệp Viễn Sơn. Mẹ coi như không có đứa con trai như con. Sau này dù mẹ có chết, con cũng không cần đến trước mặt mẹ. Diệp Hậu Đức buông lời cay nghiệt, xoay người bỏ đi. Trong lòng thầm nghĩ ngày thường Diệp Viễn Sơn hiếu thuận nhất. Chưa cần ra đến cửa đã gọi ông ta quay lại rồi. Trưa nay ông ta dùng đi dùng lại không chán. Đáng tiếc là đợi đến khi ông ta ra đến cửa, Diệp Viễn Sơn cũng không gọi ông ta lại. Còn chưa kịp quay đầu lại, chỉ nghe sau lưng truyền đến một tiếng rầm. Không biết ai đã đóng cửa sân lại rồi. Tốt lắm, Diệp Viễn Sơn. Con thật là bất hiếu. Con đây là muốn ép chết cha con đấy à? Ông nói nhỏ thôi. Có phải muốn cả xóm giềng đến xem trò cười nhà mình không? Ông lão họ Diệp tức điên lên mất. Cuối cùng cũng chỉ có thể lầm bầm chửi rủa rồi về nhà. Ông già, bây giờ làm thế nào?
Lương Thành nhất định đòi 3 món đồ xính lễ lớn. Nghĩ đến nhà thằng hai lại không chịu bỏ tiền ra. Chúng ta căn bản không lấy đâu ra nhiều tiền như vậy cả. Đinh Xuân Hoa mấy ngày nay lo lắng đến bạc cả tóc. Bà ấy thật sự không còn cách nào khác rồi. Lương Thanh đòi hỏi thật nhiều. Không chỉ đòi 3 món đồ xính lễ lớn, mà còn phải làm tiệc cưới. Đòi xính lễ, tất cả cộng lại. Không có 1.000 tệ thì không xong đâu. Nhà họ chỉ toàn đồ bỏ đi. Lấy đâu ra 1.000 tệ chứ? Con không có cách nào. Mẹ có cách nào chứ? Chỉ có thể đi vay thôi. Trước tiên bảo con dâu út về nhà mẹ để vay thử xem sao. Để mẹ lát nữa qua nhà bí thư đội hỏi xem có thể ứng trước tiền công điểm năm nay không. Hey si, tạm thời cũng chỉ có thể như vậy thôi. Giờ phút này, Đinh Xuân Hoa hận chết Lương Thanh. Vốn dĩ, bà ta tưởng rằng hai người đã gạo nấu thành cơm rồi. Dù không cho Lương Thanh một chút thể diện nào, cô ta cũng sẽ trực tiếp gả vào. Ai ngờ Lương Thanh lại đòi hỏi quá đáng. Nhà họ Diệp không đáp ứng thì cô ta không kết hôn. Trực tiếp tố cáo Diệp Quế Niên cưỡng hiếp, bắt anh ta đi tù. Sự việc náo loạn đến nước này, chỉ có thể làm theo lời Lương Thanh nói. Hai ông bà già liều cả mặt mũi, cũng phải để Diệp Quế Niên rước dâu về nhà một cách long trọng. Cuối cùng hai người thương lượng, chỉ có thể cả nhà cùng nhau đi vay tiền. Tư Thần vừa bận rộn sản xuất túi đeo chéo và cổ áo giả, vừa chờ xem kịch hay. Chỉ là không biết vì sao, đến cuối cùng, Diệp Viễn Sơn vẫn đưa cho Diệp Hậu Đức 200 tệ. Tư Thần hỏi, Diệp Viễn Sơn chỉ nói là báo đáp ơn dưỡng dục của nhà họ Diệp. Về điểm này, Tư Thần không thể nào hiểu được, nhưng cũng không truy hỏi đến cùng. Hôn sự của Diệp Quế Niên đã đến gần, anh ta sao có thể thờ ơ được. Rất nhanh đã đến ngày anh ta kết hôn. Tư Thần dậy từ rất sớm, chuẩn bị lát nữa đi xem náo nhiệt. Khó biết cô có đi xem náo nhiệt không? Nhà ông cả cưới vợ mua 3 món đồ xính lễ lớn. Chuyện này sớm đã lan truyền khắp thôn chúng ta rồi. Đây là chuyện hiếm có trong mấy năm nay đấy. Hôm nay chắc chắn có rất nhiều người đi xem. Trời lạnh thế này tôi không đi đâu. Đi mà đi xem đi. Tư Thần không nhịn được kéo tay Mộc Lan Chi, nhẹ nhàng xoay chiếc nhẫn vàng trên ngón tay cô. Ý tứ đã quá rõ ràng. Chiếc nhẫn vàng đẹp như vậy, đương nhiên phải đi khoe khoang một chút rồi, cho mọi người xem cuộc sống của cô ta hạnh phúc đến nhường nào. Cổng nhà ông cả lúc này người đứng chật ních, vô cùng náo nhiệt. Máy may và radio được cố ý bày ra ngoài sân, cho những người đến xem đều thấy nhà họ Diệp vẫn rất có thực lực. Hai người đứng ở vòng ngoài, lờ mờ nghe thấy mọi người xì xào bàn tán. Thật không ngờ nhà ông cả lại giàu có đến vậy. 3 món đồ xính lễ lớn đều mua được. Để tôi đi vay tiền mua. Tôi cũng mua được ấy chứ. Chỉ khổ cho cô dâu thôi. Vừa mới gả vào đã phải cùng nhau trả nợ. Việc Diệp Hậu Đức khắp nơi vay tiền căn bản không giấu được. Trong đội sản xuất, hễ là người có đầu óc sẽ không thèm ghen tị với những thứ ông ta mua. 3 món đồ xính lễ lớn, thậm chí còn có người cảm thấy cả nhà họ có vấn đề về não, mới đi làm bộ làm tịch như vậy. Hay si, mọi người có nghe chuyện của Lương Thanh và Diệp Quế Niên chưa? Tôi có một người thân ở đội sản xuất Lạc Hà. Hôm đó anh ta có đi xem. Mọi người không thấy đâu. Cảnh tượng đó không phải dạng vừa đâu. Đàn ông con trai nhìn vào còn sợ mọc mụn ở mắt ấy chứ. Cái cô Lương Thanh này nhìn bề ngoài cũng chính trực lắm mà. Ai ngờ lại có thể làm ra cái chuyện quá đáng như vậy. Chỉ có thể nói là gái đẹp sợ đàn ông đều thôi. Nghe nói trước đó Diệp Quế Niên ngày nào cũng chạy đi chạy lại giữa thôn và đội sản xuất. Mọi người đừng có ngắt lời. Mau nói xem cuối cùng mọi chuyện thế nào rồi. Cái gì mà? Mấy người nói chuyện về vụ Lương Thanh đòi xính lễ mà hăng say quá. Cuối cùng càng nói càng quá đáng. Tư Thần ngại ngùng không dám đứng đó nghe nữa. Vừa định đổi chỗ, Lưu Vạn Tình cười híp mắt đi tới. Tư Thần và chị dâu đang xem náo nhiệt à? Sao hai người không vào trong giúp đỡ? Thôi bỏ đi. Nhỡ đâu tôi vào sân lại xảy ra chuyện gì nữa hôm nay. Bà nội tôi chẳng phải sẽ đổ hết tội lên đầu tôi sao? Theo lý mà nói, Diệp Quế Niên kết hôn, cả nhà Diệp Viễn Sơn đều nên đến giúp đỡ mới phải. Nhưng nhà ông cả đến mặt mũi cũng không muốn giữ, trực tiếp không thông báo cho nhà họ. Đây đúng là làm không ra gì. Tư Thần đương nhiên phải hào hào tuyên truyền chuyện này cho họ. Khi Tư Thần nói chuyện với Lưu Vạn Tình, Lưu Vạn Tình trước mắt liền nhìn thấy chiếc nhẫn vàng trên ngón áp út của cô. Trời ơi đất hỡi! Lan Chi, con đã đeo nhẫn vàng rồi à? Cho mẹ xem nào.
Con bán hàng kiếm được chút tiền, đều đưa hết cho Lan Chi và mẹ con rồi. Con thật biết tiêu tiền. Lưu Vạn Tình biết chuyện nhẫn vàng, tương đương với cả đội sản xuất Tiểu Hà đều biết. Đợi Lương Thanh cả vào, chưa đến 2 ngày cô ta cũng sẽ biết. Không biết khi cô ta đối mặt với một đống rắc rối của nhà ông cả và Mộc Lan Chi hạnh phúc, cô ta sẽ nghĩ gì? Cô dâu đến rồi. Tư Thần vừa quay đầu, liền thấy Diệp Quế Niên đẩy xe đạp, chở Lương Thanh mặc đồ đỏ từ xa đi tới. Thấy mục đích của mình đã đạt được, cậu ta dẫn Mộc Lan Chi đi dạo một vòng trong thôn rồi mới về nhà. Cậu ta không có hứng thú xem họ kết hôn. Về đến nhà liền thấy Diệp Đình Đông đi ăn cỗ về. Tư Thần, anh không đi xem thật đáng tiếc. Anh không thấy một đám người đuổi theo con bò vàng to, chạy khắp cánh đồng. Cảnh tượng đó không phải dạng vừa đâu, buồn cười lắm. Khi Diệp Quế Niên từ ruộng đồng đi ra, bộ đồ Tôn Trung Sơn của anh ta bị bùn lấm đầy. Diệp Đình Đông đi theo ba mình đi ăn cưới, nhìn rõ một chuyện nhà ông cả. Anh nói có lạ không? Pháo đón dâu đốt 2 lần đều bị đứt. Trước đây ở đội sản xuất chưa từng xảy ra chuyện như vậy. Con bò vàng đang yên đang lành ở chuồng, tự dưng lại nổi điên xông vào sân. Thật là đủ quái lạ. Hay là nhà ông cả bạc đại anh bao nhiêu năm nay nên bị báo ứng. Mấy hôm trước em từ thành phố bán túi về, đi ngang qua đường cái của xã, Diệp Quế Niên ở đó mua pháo và uống rượu. Con về con bò vàng, em chỉ dùng dùi cưa chọc nó một cái nhẹ thôi. Bà ơi, thằng nhóc này ác thật. Diệp Đình Đông không thể tin nổi, trợn tròn mắt. Cậu ta vừa làm vậy, không chỉ phá hỏng hôn lễ của Diệp Quế Niên, mà còn khiến nhà ông cả mang tiếng xấu khắp nơi. Trong thời gian ngắn, em rằng sẽ có người luôn bàn tán chuyện này sau lưng. Thế thì sao? Chẳng qua chỉ là trò đùa nhỏ trêu nhà ông cả thôi. Nếu tôi là người tâm địa độc ác, bây giờ nhà ông cả chắc chẳng còn ai thở nổi. Ê, hôm nay Vương Trắc Nhiên và Khổng Tinh Huy không phải muốn đến lấy túi đeo chéo sao? Sao hơn 1 giờ rồi mà vẫn chưa thấy hai người đâu? Lần trước Vương Trắc Nhiên đến nhà cậu ta mượn sách, thấy cả nhà cậu ta đang làm túi đeo chéo, liền tò mò hỏi Tư Thần. Nghe nói một cái túi đeo chéo có thể kiếm được 1 tệ, nhất định đòi lấy ít cái đi bán. Hai người họ hôm nay chắc không phải đi đến Đại Cát rồi chứ? À, chắc không đâu. Đại Cát cách chỗ chúng ta khá xa đấy. Cho dù đi xe đạp nhanh nhất cũng phải mất 2 tiếng. Hai người họ bán túi đeo chéo phát điên rồi. Tôi nhớ Vương Trắc Nhiên không thiếu tiền mà. Sao cậu ta lại siêng năng như vậy? Ai lại không thích tiền chứ? Vương Trắc Nhiên lấy từ chỗ tôi hơn 300 cái túi đeo chéo. Chỉ trong mấy ngày ngắn ngủi mà đã bán hết sạch. Lời hơn 300 tệ. Lương tháng của ba mẹ cậu ta còn không được bằng số này. Cũng tại dạo này tôi không thích đi bán vải vụn nữa. Diệp Đình Đông ngại ngùng gãi đầu. Bây giờ mỗi lần cậu ta đi lấy hàng đều lấy 300-400 cân vải vụn, bảo mẹ cậu ta đi chợ bày sạp bán. Còn cậu ta thì lấy túi đeo chéo từ chỗ Tư Thần, đi bán ở các chợ khác. Bán túi đeo chéo tuy không kiếm được nhiều bằng bán vải vụn, nhưng cậu ta thật sự không giỏi ăn nói, không thể cãi lại mấy cô mấy thím được. Bán túi đeo chéo vẫn tiện hơn. Trong lúc hai người nói chuyện ở sân, Vương Trắc Nhiên và Khổng Tinh Huy cuối cùng cũng đến. Hai cậu sao đến muộn thế? Tôi nghi ngờ nghiêm trọng hai cậu đến ăn cơm chưa kể đấy. Thôi đừng nhắc nữa. Chúng tôi đi đến khu Đại Cát rồi. Tôi bán cũng khá nhanh. Nhưng lúc về, xích xe đạp của Khổng Tinh Huy bị đứt. Đợi sửa xong thì đã giờ này rồi. Lý do tìm cũng khá đầy đủ đấy. Nể tình hai cậu không cố ý đến muộn, hôm nay tôi vẫn theo như đã hẹn, cho hai cậu 400 cái túi đeo chéo. Nhưng Trắc Nhiên, cậu ngày nào cũng đi bán túi. Cậu không ôn tập để thi đại học năm sau à? Ôn tập à? Tôi bán thêm một đợt nữa rồi nghỉ thôi mà. Cái việc buôn bán túi đeo chéo này đúng là dễ kiếm tiền thật. Tư Thần, tôi không bán nữa. Sau này có thể để người nhà tôi bán được không? Một cái túi lời 1 tệ. Bán 30 cái đã hơn cả đi làm 1 tháng rồi. Bất kỳ ai cũng sẽ động lòng thôi. Người nhà cậu là ai vậy? Có đáng tin không? Người nhà tôi làm việc ở trên phố. Anh ấy mang túi đeo chéo về, nói thẳng là người thân ở quê tự may bằng vải vụn bỏ đi. Nhưng cũng không ai nói gì. Hơn nữa anh ấy còn có địa vị, có người quen, dù có tra cũng không tra ra anh ấy được. Được, vậy nhà người thân cậu muốn lấy bao nhiêu hàng? Tôi đi đưa cho anh ấy. Một lần đưa 100 cái đi.
1 tuần đưa 1 lần. Nếu anh ấy bán được nhiều thì sau này tăng thêm cũng không vấn đề gì. Theo kế hoạch của Tư Thần, cậu ta sau giữa tháng 12 sẽ không ra ngoài nữa. Một là quá lạnh, cậu ta cũng không vội kiếm tiền, hoàn toàn không cần phải liều mạng. Hai là cậu ta muốn ở bên Mộc Lan Chi nhiều hơn. Sớm ngày đưa 2 cô con cái song sinh về nhà. Nhưng máy may ở nhà cũng sẽ không để không. Chuẩn bị mua thêm một cái máy may nữa. Khoảng thời gian từ cuối tháng 12 đến đầu tháng 2, họ có thể tích trữ được không ít túi đeo chéo. Đợi đến khi xuân về là có thể kiếm được một khoản lớn. Lần trước chẳng phải nói muốn cùng nhau lên núi săn bắn sao? Tôi muốn mấy hôm nay lên núi đi dạo một vòng xem sao. Tôi đã mượn được súng săn rồi. Dạo này cả ngày bận bán túi. Suýt chút nữa quên mất chuyện này. Vậy thì ngày kia nhé, được. Vậy ngày kia sáng sớm tôi sẽ qua tìm anh. Hai người hẹn xong. Tư Thần đưa cho họ một ít túi đeo chéo. Hàn huyên vài câu rồi nhanh chóng rời đi. Tư Thần đến nhà Diệp Tam gia mượn súng săn. Diệp Tam gia luôn rất thích Tư Thần. Nói rõ ý định, liền lập tức lấy ra khẩu súng săn tốt nhất.